tạo mẫu rồi. Rồi, em biết đâu không? Rồi, cảm ơn anh nha. Đặt về nhà. Okay, let's go. Đó là Hình như là cũng bởi hả? Hay là mẹ đánh dấu gì rồi chú ơi? Dạ. Thưa quý vị đại biểu, quý vị khách quý, các gia đình, các em học sinh, cũng như các thầy cô, các quý vị đại sứ của Liên minh phụ huynh và các thầy cô, nếu chúng ta mang theo các bạn nhỏ đi cùng, chúng ta lưu ý giúp là đối tác của chúng tôi, những đối tác đã và đang giúp chúng tôi lan tỏa liên hoan phim, tổ chức sắp xếp chỗ ngồi cho các thầy cô. Vâng, xin mời thầy viện rớt để chúng tôi có thể bắt đầu chương trình ạ. Xin mời các bạn vừa mới tới các bạn. Tại sao chúng ta không lồng ghép các khái niệm khoa học vào các bộ phim và tổ chức chúng như một kỳ liên hoan chuyến tàu mùa thu, và tất cả các anh chị là đại diện các nhãn hàng, các đơn vị đã đồng hành. Giới thiệu và quảng bá những nỗ lực trong giáo dục, khoa học, phát triển và đổi mới sáng tạo.
thúc đẩy một môi trường. Bà Dương Thị Quỳnh Trang, giám đốc Adline. Con nói con gì á? We are very grateful for the presence of the opportunity. Không nhớ luôn mà. Rồi tiếp, dây, qua đây, tiếp là có. Tìm được. Half a century of long enduring partnership, especially in the field of science and education. The science fair is a strong symbol of the shared commitment. Sẽ vào bóng rồi. Rồi, cái đâu không? Rồi, cảm ơn đây nha. Which is the former residence of Germany with its beautiful lush trees. Đó là các em học sinh nếu mà Bây giờ qua đây xếp hàng cái này trước đi ha. lãnh sự quán nên đếm lại số gà sau khi chương trình kết thúc ạ. Vâng. Có rất nhiều nước sâu biết là lần đầu tiên Việt Nam tham dự chính thức lần tư sau 5 kỳ đầu tiên chúng ta có thể là chúng ta cân nhắc và quan sát nhiều đơn vị tổ chức và chia sẻ những điều rất là ý nghĩa và để hiểu rõ hơn tình cảm của nước và cá nhân chị Mai Lan thiếu nhi. Thưa các bạn là mùa hè năm nay trên Thái Lan Dear parents, facilitate this screening and experiment. So all of them now have the capacity to show us the we believe that science is not only science and imagination. Science and education help us to understand the world, but art and culture help achieve it, promote it. So together, I think they inspire us to create change. Tại vùng Nhân Thời, chúng tôi tin rằng khoa học không chỉ là mối số sắc hơn với thế giới ấy. Khi được kết hợp, khoa học và nghệ thuật trở thành nền tảng sức mạnh của chúng ta tạo nên Bác đang xem nào ta? Vậy được, bác xem nào là bác Films and light experiments here in all the không nào hết. Đây, hôm nay a space for reflection and contemplation. và chính điều đó là những gì các bạn có thể cái này nó nhỏ nên là cầm nó Thử lại, con thử lại đi. Giống như bình thường con viết vậy đó. Cầm bình thường con viết vậy đó. Con thấy thích không? còn không bây giờ mình viết có rồi nên là cỡ dễ thương quá. trong khuôn viên tòa nhà thời kỷ niệm lịch sử. Chúng tôi tin rằng đây sẽ significantly contributed to its success, and all of your commitment and partnership creativity Nắng quá, cho sức vô đi con. phối hợp nhịp nhàng, tinh thần làm việc nhóm và sự cống hiến hết mình đã lập nên Cô trải nghiệm xong đi rồi chứ mình đóng dấu ở đây. It's also a pleasure for the Goethe Institute to work together for the first time. những đứa bạn đã vui mừng khi lần đầu tiên được hợp tác cùng với các nước người cây sữa. Đây là một điều rất là ý nghĩa và khi thay mặt ban tổ chức thì tôi xin được mời các đại diện thân thiết ạ, các anh chị như cảm giới thiệu ông Vũ Quốc Bảo, đại diện cho khoa học tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Xin mời anh ạ. Xin mời bà Dương Thị Yến ạ, đại diện cho người hãy khám phá và trải nghiệm một lễ hội khoa học thật tuyệt vời ạ. Chúng tôi xin nhắc lại là chưa đầy 15 phút nữa là workshop đầu tiên ở hội trường. Kìa, đây cái nước suối kìa.
một phần của niềm thi đua, anh ổn nghĩ xe của Expo và lái đi. Trên đường đi họ gặp chú chó xúc xích. Là tiến bộ mỗi ngày. Rồi, bây giờ thử. Đâu rồi? Hồng hơn á. Rồi xí nước đi. Chứ nhà rồi cho tụi Wow. Coi cái này có tiêu đâu rồi? Có tiêu rồi. Lại trực tiếp đi. Bây giờ lại để cũng là trò chơi kể tên hồi nãy, nhưng mà bây giờ để lại trực tiếp thì anh sẽ truyền tới cho từng bạn thôi, mỗi bạn chỉ có 3 giây để trả lời thôi. Chưa hiểu, em biết nghề gì đâu. 1, hết giờ. Tiếp. Phóng viên. Phóng viên. Thư viện. Cái gì? Trong thư viện. Chăm thư viện. Trồng lúa. Trồng lúa. Giáo. Rồi hai chị em vô đây chơi. Chơi đi, Rồi, đi, các cỡ bạn gì? Rồi, ai muốn lấy dấu mộc của trường đại học có tự nhiên thì mình có thể lên sân khấu. Rồi sao 10, 9, 8, 7, 6. Phỏng vấn. Rồi mấy bạn không biết nghề. Ai ở đây biết nghề kiến trúc sư đâu, giơ tay lên. Rồi bây giờ anh sẽ cho một cái nghề mà các bạn rất là cô giáo đang làm gì nè? Con đang giảng bài cho học sinh là con dùng cái kiểu như là handshake Vậy mình tiếp tục chơi một số trò chơi đi. Ví dụ như là tiếp tục. Uống trà. Muốn khó hơn thì có thể xuống tham quan tất cả các gian hàng khoa học ở dưới đây. Ở đó sẽ có các thí nghiệm khó hơn ha. Sâu thành bướm nào. Cỡ khoảng trưa nay chiều nay nó mới ra, nó trong ngày thôi, ngày cho ăn mấy ký ăn hết. Sau nó ăn rất là mặn. Cái cơ quan nghiên cứu riêng em liên kết đó. Rồi mình xếp hàng hả? Mình không mực hả? Để cho nó lớn học khác nhau. Từ đây. Và rồi cái cách mình nhỏ là mình sẽ đốt cái màu hồng này. Tắt được chưa? Rồi bây giờ khai màu cho hết rồi. Để nhỏ bắt được chưa. Mình sẽ nhỏ từ từ. Rồi các anh chị nào muốn chơi trò chơi không ạ? Các anh chị nào chơi trò chơi giơ tay à? Nhỏ từ từ. Rồi, cái chơi này. Rồi, khó hơn nè. Muốn chơi không? Tác động mạnh đâu. Dạ, đúng được. Giỏi quá. Đúng được. Nha, con này hẳn nha. Con nhặt được lực trai một nha. Đừng cầm lên nó có bị té. Con điểm hẳn nha, con này hẳn tay nha. Rồi, cầm đó. Cố lên. Gian hàng của trường thông nha. Cảm ơn các bạn
bạn chưa Được rồi. Giỏi quá. còn bên này là dung dịch được công bố tôi chơi bằng cách này. Đây cả nhà. Cái là gì đó con? À, sổ. Rồi. Máy này cũng hay mua cũ nè. Đá ngon quá mẹ.
bay trên đồng lúa hả? Sách nó bay dập dờn trên đồng lúa. Thà là con không có suy nghĩ, còn con ngồi quá trời luôn mà con dập dờn cuốn sách bay. Trời ơi, cái gì vậy con?